chào những người đang ở trước màn hình quay trở lại với báo động khẩn cấp. Ở video trước, tôi đã hoàn thành chế độ The Bathroom với tổng cộng 30 đêm kinh hoàng. Và chắc hẳn mọi người cũng đã rất trông chờ với chế độ tiếp theo, với bối cảnh ở trong một khu vực trong hệ thống cống ngầm bên dưới của thành phố. Giờ thì hãy tìm hiểu xem tại sao tôi lại bị mắc kẹt ở trong khu hôi hám này. Sau khi tôi đã thoát khỏi thế giới The Bathroom và quay về thực tại, tôi đã tự hỏi liệu nơi tăm tối này có phải là mọi chuyện đã kết thúc hay không. Trong khi tôi còn mê mang giữa những dấu chấm hỏi, thì một lần nữa cái âm thanh quái quỷ đó vang lên, không sai vào đâu được, chính là nó, báo động khẩn cấp. Tôi đang ở bên dưới thành phố trong hệ thống cống thoát nước, nơi này không hề có lối ra. Cứ mỗi khi 9 giờ đêm, lũ thực thể sẽ bắt đầu một đêm đi săn của chúng. Nếu tôi muốn sống, tôi cần phải thu hoạch táo và đem bán chúng ở cửa hàng đối diện. Tiền từ số táo bán được chính là loại vũ khí duy nhất để tôi mua súng và bẫy mới có thể sống được qua từng đêm. Tôi sẽ trải qua 20 đêm đáng nhớ trước khi tôi tìm được lối thoát. Thế thì tôi có thể sống sót đến ngày thứ 20 hay không? Hay rằng tôi sẽ thành nạn nhân và trở thành một trong số bọn thực thể? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, có thể thấy ngay lúc này tôi đang bị mắc kẹt bên dưới cống thoát nước thành phố. Nhưng lần này tôi đã rủ dê được vài cư dân thành phố ở bên trên đi xuống khu vực tăm tối này để cùng nhau dựa dẫm sống đến ngày 20. Càng có nhiều người thì tỷ lệ sống được đến ngày 20 càng cao. Có vẻ như mọi người đã thu hoạch táo trước tôi, ở cửa hàng cũng vậy. Họ đã làm nốt công việc cơ bản nhất khi mới bắt đầu ngày đầu tiên. Trong khi đợi màn đêm buông xuống, ta hãy đi dạo một vòng các ngóc ngách của nơi này. Trong bối cảnh hệ thống cống ngầm, thứ nguy hiểm nhất lại là thứ đơn giản nhất, chính là không gian chật hẹp và bóng tối. Vì một khi bị từ 2 đến 3 thực thể săn đuổi, khả năng chạy thoát gần như bằng không. Vừa tối, vừa chật kín. Đây là lý do vì sao ở chế độ lần này tôi cần những người bạn cùng tương trợ lẫn nhau vượt qua 20 đêm kinh hoàng. Nó đây rồi, thực thể đêm khởi đầu đã khóa mục tiêu vào một trong số những người bạn của tôi. Thực thể tên là người đàn ông cười, cái tên của nó chính là sự kinh dị của nó. Thứ này nó không đại diện cho một thực thể độc lập, mà nó đại diện cho nụ cười điên loạn, gian xảo, nhất là trong ngữ cảnh này. Đáng lẽ nụ cười không được phép xuất hiện ở đây. Ôi trời, có vẻ như các cư dân thành phố đã thuộc lòng cấu trúc của khu này, nên họ đã dễ dàng có được một chỗ nấp mà thực thể nó không thể chạm tới. Ngày 2, đêm hôm qua chưa gì mà đã gặp thực thể độ khó 5 sao, nhưng chúng tôi vẫn bình an vô sự, phải nói là những cư dân họ khá được việc, táo đã thu hoạch xong. Vậy thì tôi sẽ phụ giúp một tay bằng cách mua nến để có chút ánh sáng. Đến với ban đêm là thực thể nổi kinh hoàng song sinh, vì nó có đến 2 thực thể, nguồn gốc của chúng được tạo ra từ một người họa sĩ, chúng được miêu tả chỉ có một, nhưng một sự kiện bất thường đã khiến chúng tách 2 cơ thể riêng biệt, dù vậy vẫn chia sẻ cùng một ý thức. Có nghĩa rằng một trong 2 thực thể thấy tôi, thì thực thể còn lại cũng biết được vị trí tôi đang ở đâu. Tệ thật, vừa dứt câu thì nó đã bắt được tôi, nhưng không sao, nếu tôi gục xuống, tôi vẫn còn đồng đội giúp tôi đứng dậy. Ngày 3, số tiền từ táo những cư dân ở đây đã chi tiền hết vào vũ khí và công cụ. Họ mua quá nhanh nên tôi không tranh thủ nhanh bằng họ. Đêm nay là thực thể kẻ tạo rối. Nếu tên của nó là kẻ tạo rối thì có chút không đúng, vì nó là một con rối cơ mà. Nhưng nguồn gốc của nó có từ một cuốn tiểu thuyết kinh dị kể về một ông lão tạo ra con rối đã bị thế lực tà ác cổ xưa chiếm hữu. Nghe đến đây thì cũng đã thuyết phục. Chưa hết, nhìn này, đây là thực thể hát cùng sếp. Nó có từ năm 2001, do một người nghệ sĩ độc lập tạo ra và trình diễn cùng với con búp bê này với tên bài hát là Hát cùng sếp. Tên đầy đủ của thực thể này là Sếp Senjon. Sếp Senjon là một con búp bê siêu thực kinh dị đã gây ám ảnh đến rất nhiều người từ năm 2000. Nó rất nổi tiếng vì vẻ ngoài kỳ dị và những video khó hiểu. Ngày 4, một trong số chúng tôi đã bắt đầu bố trí cạm bẫy. Tôi cũng nên bắt tay vào việc cùng họ. Số đêm càng tăng thì thực thể xuất hiện càng nhiều. Tiếp đón đêm nay là thực thể không có gì. Sẽ rất lấn cấn nếu tôi đọc tên thực thể này. Vào năm 2006, một video kỳ lạ được đăng tải trên YouTube với tựa đề là Không có gì, ghi lại một người phụ nữ ngồi ăn tối trong một căn phòng hết sức ma mị. Mục đích của video đó nhằm miêu tả về chủ nghĩa hư vô, ám chỉ đến niềm tin về kiếp sau hoàn toàn không có gì cả. Thực thể kế tiếp là người đàn ông cá heo. Cội nguồn của thực thể này cũng là từ một video trên YouTube do một kênh công ty chuyên sản xuất mặt nạ siêu thực. Video nổi nhất của kênh là một người đàn ông đeo chiếc mặt nạ cá heo. Chiếc mặt nạ của anh ta làm rất thực, đến mức nó trở nên đáng sợ khiến nhiều người xem bình luận bảo rằng anh ta có phải được sinh ra từ cá heo hay không. Ngày 5, thật vui khi ngày hôm nay tôi có cơ hội được tự tay thu hoạch táo, cảm giác thật là gần gũi. Thật đáng sợ khi vừa mới bước chân vào cửa hàng thì 1.000 tiền từ táo bán được đã biến mất trong một nốt. Thôi không sao, lo cho họ cũng là lo cho mình. Đêm đến với thực thể là súp trống rỗng,
thực thể này đã quá nổi tiếng và có sức ảnh hưởng lớn nhất trên Internet. Đoạn video xuất hiện vào năm 2005 trên YouTube, quay lại cảnh một người đàn ông châu Á ăn một bát súp không rõ. Sau đó có hai người bí ẩn mặc trang phục linh vật của ban nhạc nổi tiếng. Điểm gây ám ảnh của đoạn video đó là bát súp của người đàn ông đang ăn chính là thịt vợ con của anh ta, nhưng đó chỉ là giả thuyết, sự thật thì chỉ có Chúa mới biết được. Ngày 6, buổi sáng tôi chỉ ghé vào cửa hàng sau đó lặng lẽ đi ra, vì những người bạn của tôi không cho tôi cơ hội mua một thứ gì đó có giá trị. Tôi tự hỏi liệu họ có thể chuyển khoản cho ông chủ cửa hàng thay vì mua trực tiếp hay không. Tiếng báo động kết thúc cũng là lúc có hai thực thể xuất hiện. Trước tiên là thực thể lưỡi dài. Đằng sau câu chuyện hay nguồn gốc của thực thể này chỉ là được lấy ý tưởng mô hình từ quái vật có chiếc lưỡi dài trong dòng game đình đám Resident Evil. Thứ hai là thực thể cô gái sinh nhật. Khác ở thực thể lưỡi dài, cô gái sinh nhật có hẳn hoi nguồn gốc câu chuyện của cô ấy từ nhà làm game sáng tạo, nói về một cô gái là bệnh nhân tâm thần lâu năm trong bệnh viện. Và ngày sinh nhật của cô đến, bố mẹ và người thân trong gia đình đến bệnh viện để đón tuổi mới cùng cô, nhưng nó đã trở thành một thảm kịch đẫm máu. Nguyên nhân là vì người mẹ đã vô tình làm rơi bánh kem của cô, thế là con dao dùng để cắt bánh kem lại chính là hung khí duy nhất mà cô dùng để giết sạch họ. Ngày 7, đã được tròn một tuần cuối cùng tôi cũng đã có thể thả ga mua sắm với 800 tiền. Đây có lẽ là số tiền lớn nhất tôi được dùng kể từ ngày 1 đến giờ. Đêm nay có tận 3 thực thể, rát ở trong hộp, cô gái khóc và người đàn ông cười. Những thực thể nào mà tôi đã gặp ở các đêm trước thì tôi sẽ không đề cập lại. Ta hãy tập trung vào rát ở trong hộp và cô gái khóc. Thứ nhất là rát ở trong hộp. Thực thể này chính là loạt phim kinh dị điện ảnh ăn khách được ra mắt phần đầu vào năm 2019. Xoay quanh chiếc hộp cổ bị quỷ ám. Khi chiếc hộp mở ra, thực thể rát ở trong hộp sẽ thoát ra và săn lùng nạn nhân xung quanh. Thứ hai là cô gái khóc. Thực thể cô gái có liên quan đến hai nhánh. Nhánh đầu tiên có thể là truyền thuyết đô thị mẹ ma than khóc. Nhánh thứ hai thì chỉ đơn giản ẩn ý đến các vong hồn khóc than phổ biến trong thể loại cô gái ma chết oan. Ngày 8, sáng ngày hôm nay không có gì để nói khi tôi chỉ có vỏn vẹn 58 tiền. Ta có hai thực thể mới trong đêm nay. Khi ta cố tình dẫm đạp hoa hồng của nó thì nó sẽ xuất hiện. Thực thể hoa hồng gai. Thực thể này được lấy ý tưởng tạo hình từ tựa game kinh dị Timor. Kế tiếp là thực thể gã hề con rối. Nó có từ một video ca nhạc múa rối trên YouTube do một người nghệ nhân tạo rối làm ra. Thời lượng video dài khoảng 45 giây, quay lại cảnh một con rối gã hề đang hát vô cùng quái đản và ám ảnh. Ngày 9, chỉ đủ tiền mua duy nhất được mỗi bẫy điện sau đó lại quay về ống cống. Xem này, có thể thấy thực thể hoa hồng gai luôn xuất hiện bất kỳ ở các ngày, thậm chí là vào buổi sáng. Ban đêm số lượng thực thể đã bắt đầu tăng lên, tận 4 thực thể, 2 thực thể hoàn toàn mới. Đầu tiên là chuột Mickey, vào giữa năm 2009, xuất hiện một đoạn phim trên YouTube có tựa đề là chuột tự sát với thời lượng 9 phút 30 giây. Trong video là một chuột Mickey đi bộ liên tục qua các tòa nhà, vẻ mặt vô cùng buồn bã và u ám. Tuy nhiên, sau khi đoạn phim được công chiếu, rất nhiều người xem xong đều có kết cục giống nhau, đó là tự sát. Ngay lập tức YouTube bắt buộc phải xóa vĩnh viễn video đó khỏi nền tảng. Thứ hai là thực thể Azukoki. Đây là thực thể quái vật đáng sợ trong truyền thuyết đô thị Zibibata, lấy cảm hứng từ vẻ ngoài của ông Hoàng Nhạc Bóc, nổi tiếng nhờ một video vào năm 2009, quay lại cảnh con robot với vẻ mặt kinh dị nhầm tưởng nhớ đến ông ấy sau khi mất cùng năm đó. Ngày 10, như vậy là chúng tôi đã cầm cự được một nửa thời gian trong chuỗi 20 đêm kinh hoàng này, còn 10 đêm sau chắc chắn sẽ khắc nghiệt lắm đây. Thực thể khác lạ ở đêm nay là thực thể khuôn mặt rùng rợn, tên chính thức là Seth Senzon. Năm 1999 là sự khởi đầu ra mắt đầu tiên của nhân vật ám ảnh này. Với khuôn mặt vô hồn không có cảm xúc, nó đã khiến cho biết bao nhiêu người xem bị sang chấn tâm lý nặng nề và lo âu không có chủ đích. Ngày 11, kể từ ngày đầu tiên cho đến giờ, hầu như tôi chỉ mua bẫy, còn việc nâng cấp vườn táo do đồng đội của tôi đảm nhận. Mỗi người làm một việc, giúp đỡ nhau khi bị thực thể đánh gục. Đây gọi là sự đồng tâm hiệp lực khi làm việc nhóm. Còn về thực thể đêm nay không có gì mới lạ, là hai thực thể đã xuất hiện, người đàn ông cả heo và rát ở trong hộp, giờ thì đơn giản chơi đùa với chúng cho đến sáng thôi. Ngày 12, một số loại bẫy giờ thì đã có giá rất cao, hơn 700 tiền tôi có chỉ đủ để mua được một chiếc bẫy mìn. Tôi tự hỏi đến khi nào tôi mới dư giả để mua được khẩu súng đây. Ta có thực thể mới cực hiếm gặp nhất trong đêm nay, là thực thể cây thông vô hồn. Nhà làm game đã biến một biểu tượng của ngày lễ vui vẻ, ấm áp như cây thông Noel trở nên nguy hiểm, biết di chuyển. Với gương mặt của Seth Senzon, nó tạo ra sự tương phản cực lớn, khiến cho người chơi có cảm giác vừa buồn cười, vừa rợn tóc gáy, rơi vào hiệu ứng thung lũng kỳ lạ đáng sợ. Ngày 13,
Có vẻ như thần linh đã hồi đáp lời thỉnh cầu của tôi. Với hơn 6.000 tiền tôi đã mua được khẩu súng hoa cải mà tôi đều rất muốn từ lâu. Ôi lạy chúa, đang là 10 giờ sáng, xui thay thực thể cây thông vô hồn nó vẫn còn vương vấn ở đây. Thế là tôi lại phải trắng tay như lúc đầu, như một trò đùa vậy. Thực thể truy sát bọn tôi đêm nay tên là người chơi piano. Đây là thực thể được theo dệt từ nhà làm game. Câu chuyện đằng sau của nó là một anh chàng cựu giảng viên danh tiếng ở nhạc viện. Do ám ảnh tột cùng với nghệ thuật, anh đã trải qua một cuộc biến đổi kinh hoàng tại bệnh viện tâm thần, khiến cơ thể của anh hợp nhất với cây đàn dương cầm của anh ta. Kinh dị đến mức cây đàn piano ký sinh vào con người anh, hòa quyện vào thành một thứ duy nhất. Ngày 14, số lượng táo hiện tại đã tăng lên đáng kể, vì thế tôi và những cư dân có thể thoải mái mua sắm những gì mình cần. Dù chúng tôi biết việc đặt các cạm bẫy đều không giải quyết được thực thể, nhưng bẫy sẽ giải quyết được tốc độ di chuyển của thực thể. Hãy xem này, thực thể hoa hồng gai đã liên tục xuất hiện quấy rối chúng tôi qua nhiều ngày, nhưng giờ nó đã phải trả giá, chúng tôi đã tiêu diệt được nó vĩnh viễn. Phải nói rằng chúng tôi mất kha khá tiền mới có thể diệt tận gốc được nó. Thực thể đêm nay là thực thể chúng tôi chưa từng gặp, là thực thể cô gái con rối. Đây cũng là thực thể thuộc về báo động khẩn cấp. Trong thế giới kinh dị, dạng thực thể con rối về mức độ phổ biến và có tầm ảnh hưởng lớn nhất chỉ đứng sau gã hề. Nó thường đại diện cho các thế lực tà ác, chiếm quyền điều khiển con rối để làm điều ác, khai thác nỗi sợ tột độ về hội chứng sợ con rối trên thế giới. Ngày 15, tôi và những cộng sự đang rất gần với ngày 20. Để chắc ăn hơn, theo thói quen chúng tôi đều giăng bẫy xung quanh nơi thực thể thường đến. Thứ nguy hiểm và dị hợm nhất của đêm nay là thực thể sinh học hữu cơ. Đây là sự kết hợp kinh tởm giữa máu thịt con người và thực vật ký sinh. Nó không phải là thực thể độc lập, mà là hiện thân cho cả một hệ sinh thái biến dị về vũ trụ kinh dị quái vật sinh học. Thứ này không bao giờ xuất hiện với một bản thể, mà nó thường xuất hiện với rất nhiều bản thể của nó. Chính vì vậy đêm nay sẽ là một đêm dài mà chúng tôi phải liên tục chạy và trốn. Ngày 16, giờ tôi mới nhận ra ban đầu chúng tôi có tổng cộng 6 người, giờ thì chỉ còn 5 người. Có lẽ người ấy đã tìm được cách thoát ra khỏi đây trước bọn tôi, nhưng không sao, bớt một người, bớt một máy xài tiền. Có vẻ như đêm nay mọi thứ trở nên sôi động hơn, rất nhiều thực thể khác nhau trong đêm nay. Trước tiên là gã hề đêm 40. Tên hề này không có gì đáng nói, nó chỉ là một mô hình chú hề kinh dị do nhà làm game tạo ra. Điểm đặc biệt của nó rằng nếu ta chơi ở bất kỳ chế độ nào có đêm 40 thì chắc chắn gã hề 40 sẽ là trùng cuối. Thực thể tiếp theo là trốn tìm, tương tự như gã hề đêm 40, thực thể này từ phía nhà làm game dựng nên và họ cũng đã dựng nên một cốt truyện của nó. Nhưng đáng sợ hơn, từ lịch sử loài người cho đến nay, rất nhiều vụ án rùng rợn có liên quan đến trò chơi trốn tìm là hoàn toàn có thật. Thực thể này chính là sự minh chứng cho nỗi sợ nguyên thủy của loài người. Nó phản chiếu nỗi sợ hãi khi bị săn đuổi bởi kẻ xấu, sợ họ sẽ làm đau mình, sợ họ sẽ không tốt với mình. Ngày 17, như vậy, mọi chuyện sẽ kết thúc sau vừa vặn chỉ với 3 ngày cuối cùng, đặt bẫy như bình thường và đợi bọn chúng đến tìm thôi. Vào đêm nay chúng tôi gặp hai thực thể lạ lẫm. Đầu tiên là kẻ mang hoa hồng, được tạo ra bởi nhà làm game. Hoa hồng vốn là biểu tượng của tình yêu, sự lãng mạn và cái đẹp. Việc đặt một đóa hồng rực rỡ vào tay một nhân vật kinh dị sẽ tạo ra một sự đối lập rùng rợn. Thứ hai là thực thể ám ảnh. Thực thể này xuất xứ từ một bộ phim kinh dị ra mắt vào năm 2025, có tựa đề là Ám ảnh. Ngày 18, giờ thì ta hãy cùng nhau đến ngày 20 nào. Tôi và đồng đội đang rất háo hức liệu thứ gì nó sẽ chờ đợi bọn tôi ở đêm 20. Tệ thật, chúng tôi đã chạm trán với thực thể kẻ lột xác. Đây là một trong các thực thể quỷ quyệt, tàn bạo và gây hoang mang nhất cho tôi. Nguồn gốc của thực thể này có từ một truyền thuyết đô thị có thật ngoài đời. Theo sổ sách thần thoại có ghi là những phù thủy đã mất nhân tính, có khả năng thao túng hình dạng để biến thành bất kỳ cơ thể nào. Có thể thấy xung quanh tôi tràn ngập những cơ thể giả dạng của nó. Nếu tôi nhầm tưởng họ là bạn thì là chết chắc. Ngày 19, cuối cùng cơn ác mộng cũng đã kết thúc. Đêm qua chúng tôi rất chật vật để sống đến được hôm nay. Đáng buồn hơn nữa rằng số lượng của các thành viên lại tiếp tục giảm, chỉ còn 4 người. Chết tiệt, thế quái nào lại là nó, kẻ lột xác, cùng với thực thể cô gái con rối. Dù kẻ lột xác rất đáng sợ, nhưng chúng tôi vẫn còn ác chủ bài. 4 anh em tôi chỉ việc ở yên nơi cần ở, thì dông bão đến đâu cũng kết thúc. Ngày 20 cũng là ngày cuối cùng để trả lời được câu hỏi chúng tôi có thoát ra được khu vực cống thoát nước hay không. Thật tiếc khi đã là đêm cuối mà tôi lại không có cây súng nào, có lẽ dùng tạm cây súng tôi hiện có vậy. Thứ đó đã xuất hiện với số lượng nhiều kinh khủng, là tụi thây ma. Ban đầu tôi cứ nghĩ cùng lắm chỉ có tầm 4 đến 5 tên, không ngờ thực tế lại đông nghẹt như vậy. Tôi vừa nín thở đếm thử, tổng cộng có tới 10 tên thây ma. Về nguồn gốc của tụi này thì chúng ta cũng quá rõ, chúng từng là con người, nhưng vì sự cố dò dỉ dịch bệnh hoặc thí nghiệm điên rồ của chính phủ mà biến thành những tử thi khát máu, mất hết lý trí. Đáng sợ nhất là cơ chế lây lan của nó, chỉ cần một vết cắn nhỏ,
thì dẫu cho một người có khỏe mạnh hay sức đề kháng tốt đến cỡ nào, cũng không cách nào chống lại được mầm bệnh đang gặm nhấm cơ thể từ bên trong.